Thông báo khẩn liên quan đến thường trú, tạm trú của tất cả người dân cả nước từ ngày 15 tháng 12. Chính phủ đã ban hành Nghị định số 282/2025 trên NDCP quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh, trật tự, an toàn xã hội, phòng chống tệ nạn xã hội và phòng chống bạo lực gia đình. Một trong những nội dung đáng chú ý của nghị định là quy định mức xử phạt đối với các hành vi vi phạm về đăng ký và quản lý cư trú, lĩnh vực trực tiếp liên quan đến công tác quản lý dân cư và an ninh cơ sở. Theo đó, người dân sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đến 1 triệu đồng nếu vi phạm một trong những quy định về cư trú. Thứ nhất, nghị định xử phạt đối với hành vi không thực hiện đúng quy định pháp luật về đăng ký thường trú, tạm trú, xóa đăng ký thường trú, tạm trú, tách hộ, điều chỉnh thông tin cư trú trong cơ sở dữ liệu cư trú hoặc khai báo thông tin cư trú không đúng quy định. Đây là nhóm hành vi phổ biến trong thực tế khi nhiều người dân còn chậm trễ, thiếu cập nhật hoặc khai báo thiếu chính xác thông tin cư trú. Thứ hai, nghị định quy định xử phạt đối với hành vi không thực hiện thông báo lưu trú hoặc khai báo tạm vắng đúng quy định. Việc duy trì thông tin cư trú rõ ràng và đầy đủ không chỉ phục vụ quản lý nhà nước mà còn hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương. Thứ ba, người dân cũng sẽ bị xử phạt nếu không xuất trình giấy tờ liên quan đến cư trú hoặc không cung cấp thông tin cư trú trên ứng dụng định danh quốc gia khi có yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền. Quy định này phù hợp với xu hướng số hóa quản lý dân cư, khuyến khích người dân sử dụng ứng dụng định danh quốc gia trong các giao dịch và kiểm tra hành chính. Nghị định số 282/2025 trên NDCP sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 12 năm 2025, tạo hành lang pháp lý chặt chẽ hơn trong công tác quản lý cư trú, góp phần nâng cao hiệu quả quản lý dân cư trong bối cảnh chuyển đổi số quốc gia ngày càng mạnh mẽ. Vào VNeID kiểm tra ngay điều này trước 15 tháng 12 để tránh bị phạt tiền triệu. Theo Nghị định 282/2025 trên NDCP, khi lực lượng công an hoặc cơ quan có thẩm quyền yêu cầu kiểm tra, mỗi công dân cần xuất trình được thông tin cư trú của mình, có thể xuất trình bằng giấy tờ hoặc trực tiếp trên ứng dụng VNeID. Nếu không cung cấp được thông tin khi kiểm tra, cá nhân có thể bị cảnh cáo hoặc phạt từ 500.000 đến 1 triệu. Trường hợp vi phạm là tổ chức thì mức phạt được áp dụng gấp đôi. Hướng dẫn xem và xuất trình thông tin cư trú trên VNeID. Điều kiện cần có tài khoản VNeID mức 2 đã làm thủ tục định danh nâng cấp tại công an. Cách 1. Kiểm tra trực tiếp trong mục căn cước điện tử. 1. Mở ứng dụng VNeID, đăng nhập tài khoản. 2. Ở màn hình chính, chọn ví giấy tờ. 3. Chọn căn cước điện tử lớn hơn, nhấn xem thông tin chi tiết. Màn hình sẽ hiển thị đầy đủ thông tin trên thẻ căn cước cùng các mục liên quan đến cư trú gồm nơi thường trú, nơi cư trú, nơi ở hiện tại. Khi cán bộ yêu cầu, chỉ cần đưa màn hình này để kiểm tra. Cách 2. Xem thông tin hộ gia đình và từng thành viên. 1. Mở VNeID lớn hơn, đăng nhập. 2. Chọn ví giấy tờ. 3. Kéo xuống và chọn thông tin cư trú. Tại đây sẽ hiển thị thông tin hành chính, nơi thường trú, nơi cư trú, thông tin chủ hộ và quan hệ của bạn với chủ hộ, danh sách toàn bộ thành viên trong hộ gia đình. Khi làm hồ sơ, thủ tục hành chính hoặc khi cơ quan chức năng kiểm tra, chỉ cần mở đúng phần này để xuất trình. Vì sao cần kiểm tra thông tin cư trú trên VNeID sớm? Việc rà soát và đảm bảo thông tin cư trú trên VNeID chính xác không chỉ để đáp ứng yêu cầu khi kiểm tra, mà còn mang lại nhiều lợi ích thiết thực trong đời sống hàng ngày. Cụ thể, 1. Ngăn rủi ro bị xử phạt khi cơ quan chức năng kiểm tra. Theo quy định mới, việc xuất trình thông tin cư trú là yêu cầu bắt buộc. Nếu thông tin của bạn trong hệ thống có sai sót, thiếu cập nhật hoặc không thể truy xuất, bạn có thể rơi vào tình huống không chứng minh được dữ liệu cư trú ngay thời điểm kiểm tra. Chủ động kiểm tra trước giúp bạn đảm bảo mọi mục như địa chỉ thường trú, nơi cư trú hiện tại hoặc thông tin hộ gia đình đều hiển thị đầy đủ. 2. Đảm bảo dữ liệu trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư chính xác. Hệ thống VNeID đi đồng bộ trực tiếp với cơ sở dữ liệu quốc gia. Chỉ cần một thông tin sai, chẳng hạn thay đổi chỗ ở nhưng chưa cập nhật, có thể gây vướng mắc khi làm thủ tục hành chính. Kiểm tra sớm giúp bạn phát hiện lỗi và liên hệ cơ quan chức năng chỉnh sửa kịp thời, tránh ảnh hưởng về lâu dài. 3. Giảm thời gian giải quyết các thủ tục hành chính. Rất nhiều thủ tục hiện nay yêu cầu xác nhận cư trú, ví dụ đăng ký kết hôn, đăng ký tạm trú, tạm vắng, làm hồ sơ cho con đi học, thủ tục vay ngân hàng, mua bán tài sản, hồ sơ bảo hiểm, y tế, trợ cấp. Khi thông tin đã chính xác trong VNeID, bạn gần như không cần mang theo sổ hộ khẩu cũ hay giấy xác nhận cư trú. 4. Bảo vệ thông tin cá nhân hiệu quả hơn. Trước đây, phải mang theo nhiều loại giấy tờ, dễ thất lạc hoặc để lộ dữ liệu. VNeID tập trung hóa thông tin giúp hạn chế rủi ro này. Tuy vậy, điều kiện để thông tin được bảo vệ tốt là dữ liệu phải đúng và được đồng bộ đầy đủ.
Việc kiểm tra sớm giúp bạn phát hiện những thông tin có thể gây nhầm lẫn, từ đó tránh các rủi ro liên quan đến bảo mật danh tính. 5. Thuận tiện khi di chuyển, lưu trú hoặc làm việc xa địa phương. Những ai sinh viên, công nhân, người lao động xa quê thường xuyên thay đổi nơi ở. Nếu không cập nhật kịp thời, thông tin cư trú trong VNeID có thể không khớp thực tế, dẫn đến khó khăn khi khai báo tạm trú, làm hợp đồng nhà trọ, làm việc với chính quyền địa phương, cập nhật hồ sơ lao động hoặc bảo hiểm. Kiểm tra và cập nhật sớm giúp tránh các tắc nghẽn thủ tục. Thông báo khẩn liên quan đến xuất nhập cảnh của tất cả người dân cả nước từ ngày 15 tháng 12. Từ ngày 15 tháng 12 năm 2025, Nghị định 282/2025 trên NDCP chính thức áp dụng, quy định hàng loạt mức xử phạt mới trong lĩnh vực an ninh, trật tự, an toàn xã hội, đặc biệt là các hành vi liên quan đến xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh, cư trú và đi lại của công dân Việt Nam và người nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam. Phạt từ 300.000 đến 2 triệu đồng với các vi phạm phổ biến. Theo Điều 21 của Nghị định, người nước ngoài đi lại trong lãnh thổ Việt Nam nhưng không mang theo giấy tờ sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 300.000 đến 500.000 đồng. Nhiều hành vi khác bị phạt từ 500.000 đến 2 triệu đồng, gồm không thông báo mất hộ chiếu hoặc giấy tờ xuất nhập cảnh, khai sai sự thật để được cấp hoặc gia hạn giấy tờ, vào khu vực hạn chế mà không có phép, không xuất trình giấy tờ khi cơ quan chức năng yêu cầu, người nước ngoài cư trú quá hạn dưới 16 ngày, công dân Việt Nam nhập cảnh không có giấy tờ hợp lệ, chiếm đoạt hoặc chiếm giữ giấy tờ xuất nhập cảnh của người khác, tăng mạnh mức phạt với hành vi làm giả, cho mượn giấy tờ. Các vi phạm như tẩy xóa, sửa chữa hộ chiếu, cho thuê, cho mượn giấy tờ xuất nhập cảnh, dùng giấy tờ của người khác để nhập cảnh hoặc qua lại biên giới, hoặc cơ sở lưu trú không khai báo tạm trú cho người nước ngoài, 1 đến 3 người sẽ bị xử phạt từ 3 đến 5 triệu đồng. Người vượt biên trái phép hoặc cư trú quá hạn từ 16 đến 30 ngày có thể bị phạt 5 đến 10 triệu đồng. Sử dụng hộ chiếu giả, tem AB giả, giấy tờ xuất nhập cảnh giả, cư trú quá hạn từ 30 đến 60 ngày, hoặc cơ sở lưu trú không khai báo từ 4 đến 8 người nước ngoài đều bị xử phạt 10 đến 15 triệu đồng. Nghị định cũng quy định mức phạt từ 15 đến 20 triệu đồng đối với người nước ngoài làm việc hoặc hoạt động tại Việt Nam khi chưa được phép, cư trú quá hạn từ 60 đến 90 ngày, mua bán hộ chiếu hoặc công dân Việt Nam dùng thị thực nước ngoài giả. Những hành vi như bảo lãnh người nước ngoài nhưng khai sai sự thật, nhập cảnh sai mục đích, giả mạo hồ sơ để được cấp hộ chiếu, hoặc cư trú quá hạn từ 90 đến 180 ngày sẽ bị phạt 20 đến 25 triệu đồng. Mức phạt cao nhất 30 đến 40 triệu đồng. Các hành vi đặc biệt nghiêm trọng bị phạt 30 đến 40 triệu đồng, bao gồm vào trụ sở cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế khi chưa được phép, người nước ngoài cư trú tại khu vực cấm, chủ phương tiện đưa người qua biên giới mà không làm thủ tục nhập cảnh, tổ chức hoặc môi giới xuất nhập cảnh trái phép nhưng chưa đến mức truy cứu hình sự, không chấp hành quyết định trục xuất, cư trú quá hạn từ 1 năm trở lên mà không được phép, vượt biên rồi ở lại Việt Nam nhưng không có giấy tờ hợp lệ. Riêng hành vi vi phạm của cư dân biên giới sẽ xử lý theo các nghị định về quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia. Nghị định 282/2025 trên NDCP được đánh giá là bước siết chặt cần thiết nhằm bảo đảm an ninh, kiểm soát chặt chẽ người nước ngoài cư trú, đồng thời hạn chế tình trạng giả mạo giấy tờ, vi phạm quy định xuất nhập cảnh trong bối cảnh giao lưu, du lịch và lao động quốc tế ngày càng tăng.